Trung Quốc đã chính thức khởi công xây dựng nhà máy thủy điện này vào giữa năm 2026. Và nếu mọi thứ diễn ra đúng kế hoạch, vào đầu thập niên 2030, Trung Quốc sẽ vận hành một công trình thủy điện có sản lượng điện lên tới khoảng 300 tỷ kWh mỗi năm. Con số này lớn đến mức khó hình dung. Để dễ hiểu, nhà máy thủy điện lớn nhất thế giới hiện nay là Tam Hiệp, tạo ra khoảng hơn 100 tỷ kWh điện mỗi năm trong những năm vận hành tốt nhất. Nghĩa là siêu dự án mới này được kỳ vọng tạo ra lượng điện gấp gần 3 lần Tam Hiệp. Siêu thủy điện này gọi là siêu thủy điện Mạc Thoát ở trên sông Nhã Lỗ Tạng Bố. 300 tỷ kWh điện mỗi năm, 300 tỷ số điện mỗi năm. Một con số quá lớn, gần tương đương với toàn bộ lượng điện mà Việt Nam tiêu thụ trong một năm hiện nay. Việt Nam hiện nay tiêu thụ khoảng 320 cho đến 340 tỷ số điện mỗi năm. Nói một cách dễ hình dung, một nhà máy của Trung Quốc gần như có thể đáp ứng phần lớn nhu cầu điện của hơn 100 triệu người dân Việt Nam. Để thấy quy mô của nó lớn đến mức nào, thì sản lượng điện dự kiến của thủy điện Mạc Thoát cao gấp khoảng 30 lần thủy điện Sơn La và hàng chục lần các nhà máy thủy điện lớn nhất của Việt Nam cộng lại. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là công trình này không nằm ở vùng đồng bằng đông dân, không nằm ở cái vùng núi bình thường hay là bên cạnh một siêu đô thị nào. Nó nằm trên cao nguyên Tây Tạng, nơi được xem là nóc nhà của thế giới, ở độ cao hơn 4.000 m so với mực nước biển. Đó chính là dự án thủy điện Mạc Thoát trên sông Nhã Lỗ Tạng Bố, con sông mà người Ấn Độ gọi là Brahmaputra. Vì sao Trung Quốc lại phải xây thủy điện ở tít trên Tây Tạng? Để hiểu vì sao Trung Quốc quyết tâm xây dựng công trình này thì chúng ta phải hiểu rằng Tây Tạng đặc biệt đến mức nào. Nói đến Tây Tạng là nói đến bản sắc văn hóa, đến núi tuyết, đến băng hà, những vùng đất hoang vu hay là tôn giáo. Nhưng với địa lý, Tây Tạng giống như một bồn nước khổng lồ đặt trên mái nhà của châu Á. Tây Tạng là nơi bắt nguồn hàng loạt những con sông nổi tiếng nhất của châu lục. Có sông Hoàng Hà, có sông Trường Giang, có sông Mekong mà người Trung Quốc gọi là sông Lan Thương, có sông Salween, có sông Indus và đặc biệt là sông Nhã Lỗ Tạng Bố. Những cái con sông này cung cấp nước cho gần 2 tỷ người sống ở Trung Quốc, Ấn Độ, Bangladesh, Pakistan, Myanmar, Lào, Thái Lan, Campuchia và Việt Nam. Nói tóm lại là ở Việt Nam chúng ta cũng chịu ảnh hưởng từ Tây Tạng. Và ai kiểm soát được nguồn nước ở Tây Tạng sẽ có ảnh hưởng rất lớn đến tương lai của cả khu vực và châu lục. Đó là lý do vì sao người ta gọi Tây Tạng là tháp nước của châu Á. Nhưng ngày nay Trung Quốc muốn biến nơi này thành một thứ khác, một tháp điện của châu Á. Và họ đã xây dựng thủy điện trên sông Nhã Lỗ Tạng Bố. Sông Nhã Lỗ Tạng Bố, tiếng Anh gọi là Yalung Tisangpro, dài gần 3.000 cây số. Ở Tây Tạng, dòng sông này chảy tương đối hiền hòa qua những thảo nguyên rộng lớn. Nhưng khi đến gần khu vực Mạc Thoát, khu vực được xây thủy điện, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Con sông bất ngờ tạo thành một khúc cua khổng lồ quanh một núi, đó là núi Nam Cha Ba Hoa. Người ta gọi khu vực này là Đại Khúc khi mà đã dịch Hán Việt. Đây là một trong những khúc quanh ngoạn mục nhất của thế giới, thế mới gọi là Đại Khúc. Trong một khoảng cách tương đối ngắn, dòng sông lao xuống từ vùng cao xuống thấp tới khoảng 2.000 m. Tùy từng đoạn nó tương đương với độ cao của khoảng 5-6 tòa nhà Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam xếp chồng lên nhau. Nước từ trên cao đổ xuống với tốc độ cực lớn. Đối với các kỹ sư thủy điện, nó giống như một mỏ vàng, bởi công thức của thủy điện thì cũng rất đơn giản như thế này. Càng nhiều nước, càng có độ chênh lớn thì càng tạo ra nhiều điện. Trong khi phần lớn các con sông lớn trên thế giới chỉ có một trong hai yếu tố đó, thì sông Nhã Lỗ Tạng Bố lại sở hữu cả hai. Đó là nhiều lý do người ta đánh giá đây là một trong những vị trí có tiềm năng thủy điện lớn nhất trên hành tinh. Và quả thật, người Trung Quốc sẽ xây thủy điện lớn nhất trên hành tinh tại đây. Khi nghe nói đến thủy điện lớn nhất thế giới, nhiều người lập tức nghĩ ngay đến một bức tường bê tông khổng lồ như đập Tam Hiệp. Nhưng thực tế, dự án Mạc Thoát hoàn toàn khác. Đập Tam Hiệp hoạt động theo cách tương đối quen thuộc, cũng giống như là đập Hòa Bình. Người ta sẽ xây một con đập khổng lồ chắn ngang một dòng sông. Với Tam Hiệp là sông Dương Tử, nước bị giữ lại tạo thành một hồ chứa dài hàng trăm km. Khi đã được giữ lại đủ nhiều và tạo ra áp suất đủ lớn thì nước được xả qua các tua bin được đặt ở dưới đáy hồ để phát điện. Nói nôm na, đập Tam Hiệp giống như một chiếc bồn nước khổng lồ. Còn dự án Mạc Thoát lại giống một hệ thống ống dẫn nước siêu khổng lồ. Ở đây người ta không xây những hồ chứa khổng lồ như vậy, mà Trung Quốc dự định chuyển hướng một phần dòng sông vào các đường hầm xuyên qua núi. Họ sẽ đào các đường hầm xuyên qua núi này. Các đường hầm này cũng cực kỳ phức tạp. Theo các thông tin được công bố, Trung Quốc dự kiến sẽ đào 4 đường hầm dẫn xuyên qua núi, mỗi đường hầm dài khoảng 20 km, tức là tổng chiều dài hệ thống hầm chính có thể lên đến khoảng 80 km, chưa kể các hầm phụ. Không chỉ là chiều dài, các đường hầm này lại nằm giữa một trong những khu vực hiểm trở nhất hành tinh, nơi sông giảm độ cao từ khoảng 2.000 m chỉ trong 50 km, thuộc hẻm núi sâu nhất trên thế giới.
Khi đường hầm được hình thành, đây là những đường hầm nhân tạo, thì nước sẽ chảy trong đường hầm với tốc độ rất cao. Và khi nước lao xuống ở độ cao khoảng 2.000 m, nó sẽ làm quay các tua bin phát điện. Sau đó thì nước lại được trả về dòng sông. Đó là lý do người ta gọi đây là hệ thống thủy điện đường dẫn. Hay nói đơn giản hơn, công trình này vận dụng tốc độ tự nhiên của địa hình thay vì phụ thuộc vào một hồ chứa nước khổng lồ. Chính ý tưởng này khiến dự án trở nên cực kỳ độc đáo. Một câu hỏi được đặt ra, nếu đập Tam Hiệp đã quá thành công thì tại sao không xây thêm một Tam Hiệp nữa, tức là cũng xây đập rồi ngăn nước như Tam Hiệp, mà bây giờ phải đào hầm xuyên núi làm cái gì? Câu trả lời thì nằm ở địa hình. Tây Tạng không giống với miền Đông Trung Quốc nơi xây Tam Hiệp. Tây Tạng là thế giới của núi non, các hẻm núi sâu, các đỉnh núi cao, các vách đá dựng đứng. Trong điều kiện như vậy, việc xây hồ chứa cực kỳ tốn kém và nguy hiểm. Ngược lại, địa hình dốc lại phù hợp với thủy điện đường dẫn. Người ta không cần tích nước quá nhiều, chỉ cần tận dụng độ cao tự nhiên là đã tạo ra một lượng điện khổng lồ. Ngoài ra còn có một lợi ích khác. Các hồ chứa lớn thường khiến hàng trăm nghìn người hoặc hàng triệu người phải di rời, rồi ảnh hưởng đến nhiều thứ khác. Tam Hiệp từng khiến khoảng 1,3 triệu người phải rời bỏ quê hương. Trong khi đó khu vực Mạc Thoát, dân cư thưa thớt hơn nhiều, tác động xã hội vì thế được cho là thấp hơn đáng kể. Xây một công trình thủy điện bình thường đã khó rồi, bây giờ xây cái to nhất thế giới mà lại xây ở Himalaya thì khó đến như thế nào? Vâng, Himalaya chính là một thử thách lớn. Nguyên nhân rất đơn giản, đây là một trong những vùng địa chất hoạt động mạnh nhất trên hành tinh. Và có một thách thức với công trình này, đó là động đất. Hàng chục triệu năm trước, tiểu lục địa Ấn Độ lao vào lục địa Á Âu, vụ va chạm đó tạo ra dãy Himalaya. Nhưng quá trình này chưa kết thúc. Ngay lúc này thì mảng kiến tạo Ấn Độ vẫn đang tiếp tục ép vào mảng Á Âu, nghĩa là mặt đất nơi đây vẫn đang chuyển động và vẫn thường xuyên xảy ra động đất. Trong thập kỷ vừa qua, khu vực Himalaya đã nhiều lần hứng chịu các trận động đất mạnh từ 7 đến gần 8 độ Richter. Đối với một công trình trị giá 168 tỷ đô la Mỹ, vâng, 168 tỷ đô la Mỹ, đây là một bài kiểm tra cực kỳ đáng sợ. Bởi dù kỹ thuật hiện đại đến đâu, không ai dám khẳng định chắc chắn điều gì trước sức mạnh của thiên nhiên. Nhỡ thiên nhiên nổi giận thì sao? Nhưng người Trung Quốc tin rằng công trình này sẽ thay đổi được bản đồ năng lượng của họ. Trung Quốc hiện là quốc gia tiêu thụ điện lớn nhất trên thế giới. Mỗi năm nền kinh tế khổng lồ này cần một lượng điện nhiều hơn phần lớn các quốc gia cộng lại. Kinh tế thì lớn, dân số thì lại đông, hơn 1,4 tỷ người, đông thứ hai trên thế giới. Trong nhiều chục năm, than đá là nguồn năng lượng chủ lực, nhưng điều đó cũng kéo theo lượng phát thải CO2 khổng lồ. Vì vậy họ tìm cách mở rộng năng lượng sạch, nào là điện mặt trời, điện gió, điện hạt nhân và thủy điện. Trong đó thủy điện có một ưu thế rất lớn, đó là nó ổn định. Nó hoạt động cả ngày lẫn đêm, không phụ thuộc vào việc hôm nay có nắng hay có gió hay không. Nếu thủy điện Mạc Thoát hoạt động đúng như kỳ vọng, nó sẽ trở thành một trong những trụ cột của hệ thống điện Trung Quốc trong nhiều chục năm kế tiếp. Trung Quốc kỳ vọng như vậy, nhưng cũng có những quốc gia thấp thỏm, đó là Ấn Độ. Nếu chỉ là một nhà máy thủy điện thì có lẽ thế giới không quan tâm nhiều đến vậy. Nhưng vấn đề là sông này không chỉ thuộc Trung Quốc, chảy một đoạn nữa nó vào Ấn Độ. Sau khi rời Tây Tạng, nó chảy vào Ấn Độ, sau đó tiếp tục chảy đến Bangladesh. Hàng chục triệu người sống nhờ nguồn nước từ dòng sông này. Hiện nay thì Trung Quốc chưa công bố chính thức tỷ lệ phần trăm dòng nước sẽ bị chặn lại hoặc chuyển hướng tại dự án thủy điện Mạc Thoát, nên không có con số đáng tin cậy kiểu như 20%, 30% hay bao nhiêu phần trăm đó. Điều quan trọng là thiết kế công bố cho thấy đây chủ yếu là thủy điện đường dẫn. Nước sẽ được lấy từ thượng nguồn, dẫn qua hệ thống đường hầm xuyên núi để phát điện, rồi được trả lại dòng sông ở hạ lưu. Vì vậy, về mặt lý thuyết thôi, phần lớn lượng nước cuối cùng vẫn tiếp tục chảy sang Ấn Độ và Bangladesh, chứ không phải bị giữ lại vĩnh viễn như một dự án chuyển nước quy mô lớn. Tuy nhiên, điều khiến Ấn Độ lo ngại không phải là Trung Quốc giữ mất bao nhiêu phần trăm nước, mà là khả năng điều tiết dòng chảy. Nếu công trình mà có những hồ chứa đáng kể, Trung Quốc có thể tạm thời tích nước vào một số thời điểm rồi xả ra vào thời điểm khác, làm thay đổi lưu lượng theo mùa hạ lưu. Chính vì thiết kế chi tiết chưa được công bố đầy đủ nên hiện chưa thể xác định chính xác tỷ lệ nước bị chặn lại hoặc chuyển hướng là bao nhiêu phần trăm. Chính vì vậy, bất kỳ thay đổi nào ở thượng nguồn cũng khiến các quốc gia hạ lưu lo lắng. Họ lo ngại lưu lượng nước có thể thay đổi, lo ngại phù sa giảm xuống, lo ngại tác động sinh thái lâu dài. Và một trong những kịch bản xấu nhất, họ lo ngại rằng nước có thể trở thành một công cụ gây sức ép chiến lược. Trung Quốc nhiều lần khẳng định mục đích của dự án là sản xuất điện chứ không phải là kiểm soát nguồn nước. Tuy nhiên, với quy mô quá lớn của công trình, các nước hạ lưu, đặc biệt là Ấn Độ, vẫn tiếp tục theo dõi rất sát sao. Như vậy, nếu Tam Hiệp là biểu tượng của tham vọng thủy điện thập niên đầu thế kỷ 21, thì Mạc Thoát có thể trở thành biểu tượng mới của thế kỷ 21. Đây là công trình trị giá 168 tỷ đô la Mỹ, nằm giữa vùng núi cao hiểm trở bậc nhất trên hành tinh. Nó tận dụng hẻm núi sâu nhất thế giới, dòng sông ở độ cao lớn nhất thế giới và độ chênh lệch cũng rất lớn, đủ để tạo ra lượng điện chưa từng có trong lịch sử,
đủ để cho cả đất nước Việt Nam phục vụ. Nhưng đi cùng với quy mô ấy là hàng loạt câu hỏi chưa có lời giải hoàn toàn. Liệu công trình có chịu đựng những trận động đất lớn được hay không? Liệu biến đổi khí hậu có làm thay đổi dòng chảy trong tương lai? Liệu các quốc gia hạ lưu có yên tâm với một siêu công trình nằm ở thượng nguồn? Có lẽ phải tới thập niên 2030 chúng ta mới có câu trả lời rõ ràng. Nhưng ngay từ hôm nay có thể khẳng định một điều, nếu hoàn thành đúng thiết kế, Mạc Thoát sẽ không chỉ là nhà máy thủy điện lớn nhất thế giới. Nó sẽ là một trong những công trình tham vọng nhất mà con người từng xây dựng được trên hành tinh này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.